Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món, đó là món chả đầu heo. Vào ngày Tết ở miền Tây, bên cạnh những món thịt kho hột vịt, tôm khô củ kiệu thì chả đầu heo là một trong những món không thể thiếu. Đây là món ăn dân dã mộc mạc, được làm từ những nguyên liệu đơn giản nhưng lại được nhiều người yêu thích. Chả đậm đà thơm ngon, kết hợp độ giòn sần sật của tay heo và nấm mèo, chấm cùng với muối tiêu chanh tạo nên hương vị rất đặc trưng và khó quên. Nào, các bạn hãy cùng mình vào bếp để cùng nhau thực hiện món chả đầu heo này nhé. Để làm chả thì mình có chuẩn bị 1,2 kg lỗ tai heo và lỗ mũi, 300 g da, 500 g thịt nạc, tổng cộng là 2 kg nha các bạn. Lỗ tai heo, lỗ mũi và da heo mình đã cạo sạch lông và chất bẩn bên trong lỗ tai heo. Sau đó mình sẽ rửa qua với nước giấm muối để khử đi mùi hôi và để cho ráo nước. Mình chuẩn bị thêm 30 g nấm mèo khô. Nấm mèo mình đã ngâm qua với nước ấm để cho nấm mèo nở. Nửa củ hành tây, một ít hành tím và gừng. Các bạn sẽ bắt lên bếp một nồi nước và mình cho lỗ tai heo, lỗ mũi và da heo vào để mình luộc. Mình cho lúc nước còn nguội luôn nha các bạn. Thịt heo này mình chỉ cho vào mình luộc sơ qua, thịt vừa săn lại là mình sẽ gấp ra liền để vẫn giữ được cái độ ngọt, làm cho chả không có bị khô. Cho vào nồi nước luộc hành tím, hành tây và gừng để khử đi mùi hôi và giúp cho thịt được thơm hơn. Mình cho thêm vào 50 ml giấm để cho thịt đầu heo và da nó được trắng hơn sau khi luộc. Không có giấm thì các bạn có thể thay thế bằng chanh nha. Nước đã bắt đầu sôi, các bạn thấy có bọt thì mình sẽ vớt bỏ cái phần bọt này đi. Các bạn mở lửa lớn để cho nước sôi bừng lên để mình dễ vớt bọt. Lúc này thịt nạc vừa săn lại thì mình sẽ vớt thịt nạc ra trước và tiếp tục luộc cái phần thịt đầu heo cho đến khi nào chín. Được khoảng 15 phút thì các bạn sẽ dùng đũa các bạn thử. Các bạn dùng đũa, các bạn ghim mà đũa nó xuyên qua miếng thịt được như thế này là thịt đã chín rồi. Mình sẽ gắp thịt đầu heo ra một thau nước đá. Nước đá sẽ giúp cho lỗ mũi và lỗ tai heo được giòn hơn. Các bạn gắp da heo ra sau cùng để cho da heo nó mềm, dễ ra nhựa hơn khi mà mình xào chả. Ngâm trong nước đá được khoảng 15 phút thì mình sẽ đi cắt cái phần thịt đầu heo này. Các bạn sẽ cắt thịt thành những cái miếng mỏng vừa vừa như thế này thôi. Nếu như mà các bạn cắt mỏng quá thì thịt nó sẽ bị nát. Còn các bạn cắt mà dày quá thì chả của mình khi gói xong ăn nó sẽ bị cứng. Mình gói chả mà dùng lỗ tai heo và lỗ mũi thì chả sẽ ngon hơn. Lỗ mũi rất là giòn, ít mỡ, ăn không có bị ngán. Lỗ tai heo mình cũng sẽ cắt thành những cái miếng mỏng vừa như thế này. Đến phần thịt nạc thì mình cũng sẽ cắt tương tự như lỗ mũi và lỗ tai heo. Làm chả đầu heo này thì các bạn cắt thịt nhanh chứ nó không có lâu, nó sẽ không tốn nhiều thời gian của các bạn đâu. Riêng cái phần da heo này thì các bạn sẽ lạng bỏ lớp mỡ, mình chỉ lấy phần da thôi. Và các bạn sẽ để nghiêng dao, các bạn cắt mỏng để cho da heo nó dễ ra nhựa hơn khi mà mình xào. Sau khi cắt xong thì các bạn sẽ để riêng để nữa mình xào trước cho da heo nó ra nhựa, chứ mình không có để chung với cái phần thịt đầu heo. Các bạn sẽ ướp vào phần thịt đầu heo này 1 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối. Bạn nào thích ăn đậm đà thì mình sẽ cho 2 muỗng. 1 muỗng cà phê bột ngọt. Các bạn có thể không cho nếu các bạn không ăn bột ngọt. Và 1 muỗng canh nước mắm ngon. 1 muỗng cà phê tiêu xay. 2 muỗng cà phê tiêu hột. Và các bạn nhớ là sẽ rang tiêu trước để cho tiêu được thơm hơn. Cuối cùng để cho chả đầu heo nó được thơm thì các bạn sẽ cho tỏi phi vào. Tỏi phi sẽ giúp cho chả đầu heo nó rất là thơm luôn.
Ở đây mình sử dụng một củ tỏi để mà mình phi vàng á. Các bạn có thể tăng giảm cái lượng gia vị để phù hợp với khẩu vị của mình nha. Mình sẽ bóp hơi mạnh tay để cho cái phần thịt đầu heo này nó thấm đều gia vị. Rồi mình sẽ để ướp trong khoảng 30 phút cho đến 1 tiếng. Xào chả đầu heo này thì mình sẽ cho vào chảo 100ml nước giấm. Các bạn không sử dụng giấm thì mình sẽ cho nước lọc vào để mình xào. Các bạn sẽ cho cái phần da heo này vào để mình xào trước cho da heo nó ra nhựa. Khi mà xào xong thì cái thịt đầu heo này nó còn ra mỡ nữa, cho nên mình không có sử dụng dầu ăn để mà xào. Để mà đỡ ngán hơn thì các bạn chỉ nên xào với nước lọc hoặc là nước giấm. Xào đã được một lúc các bạn thấy da heo nó đã ra nhựa rồi thì mình sẽ cho thịt đầu heo vào để mà mình xào chung. Các bạn xào đều tay và nhớ là mình cho lửa nhỏ thôi, vì lúc này thịt nó đã ra nhựa, nó rất là dễ bị khét. Xào chả đầu heo này thì nó hơi mỏi tay một xíu nha các bạn, vì các bạn không đảo đều tay là nó sẽ bị khét liền á. Trong lúc xào mà các bạn thấy dưới đáy chảo đã cạn hết nước rồi thì các bạn có thể cho thêm nước lọc vào để mà mình xào. Mình đã xào được khoảng gần 20 phút. Các bạn thấy da heo và thịt nó đã hòa quyện lại với nhau. Mình sờ tay vào mà các bạn thấy tay mình nó dính nhựa rít rít, đó là đã được rồi đó. Các bạn sẽ cho nấm mèo vào để mà mình xào. Nấm mèo thì các bạn sẽ cắt cỡ khoảng 1cm. Các bạn đừng có cắt nhỏ quá, nấm mèo nó sẽ bị lẫn vào trong thịt thì khi gói đòn chả xong nhìn nó không có được đẹp. Cho nấm mèo vào thì mình sẽ xào thêm khoảng 5 phút. Mình chỉ xào cho nấm mèo vừa chín tới để vẫn giữ được cái độ giòn chứ nó không có bị mềm. Các bạn thấy thịt lúc này nó đã quyện lại với nhau là do da heo nó ra nhựa đó. Mình sẽ tắt bếp. Để cho thịt nguội bớt thì mình sẽ đi gói chả. Mình sẽ cho thịt vào một cái bọc ni lông và mình chỉ cho khoảng 2/3 bọc thôi chứ mình không cho đầy bọc nha. Các bạn cuộn lại và mình dùng cây tăm mình ghim xung quanh để cho không khí lọt ra ngoài. Mình sẽ cuộn tròn và gói lại bằng giấy trắng, do mình chưa chuẩn bị được lá chuối. Thường là mình thấy mọi người hay gói bằng lá chuối. Bạn nào không có lá chuối thì có thể thử gói bằng giấy giống mình cũng được. Gói xong một tờ giấy ở giữa thì các bạn sẽ sử dụng 2 tờ giấy mình chồng lên nhau và mình gói thêm một lớp ở ngoài như thế này nữa. Các bạn sẽ cuộn một cọng dây thun ở giữa đòn chả. Và mình gấp 2 đầu của đòn chả lại như là gói bánh tét vậy á. Mình không có được khéo tay lắm nên gói đòn chả nhìn không có được đẹp nha mấy bạn. Xếp xong một đầu thì mình sẽ dùng dây thun mình cuộn lại, và đầu kia thì mình cũng làm tương tự như vậy. Theo như mình thấy gói chả bằng giấy nó sẽ dễ hơn gói bằng lá chuối, do giấy nó có độ nhám mình dễ gói hơn. Mỡ từ đòn chả tiết ra nó cũng sẽ hút hết vào trong giấy. Bạn nào khéo tay mình có thể gói bằng lá chuối thì đòn chả nó sẽ được đẹp hơn. Cuối cùng mình sẽ dùng dây bẹ mình cuộn dọc theo đòn chả. 2 kg thịt đầu heo thì mình gói được 3 đòn khoảng 5 đến 600g. Các bạn sẽ cuộn chặt mối nối trên đầu để giữ cố định sợi dây. Sau đó mình sẽ quấn cái sợi dây xung quanh đòn chả. Các bạn quấn vừa tay thôi, không cần chặt quá, để cho đòn chả của mình nó có cái độ dai mềm. Còn các bạn quấn chặt quá thì đòn chả của mình nó bị cứng á. Nhà bạn nào mà có khuôn thì các bạn cho thịt vào trong khuôn mình nén lại thì nó sẽ nhanh hơn. Hoặc là các bạn có thể dùng chai nước suối 1,5 lít các bạn cho thịt vào cũng được nữa đó. Đây là thành quả của mình, 3 đòn chả mà mình vừa gói xong. Các bạn để cho thật là nguội và cho vào ngăn mát của tủ lạnh khoảng 4 đến 5 tiếng là mình có thể dùng được rồi. Mình sẽ cắt chả ra thử cho các bạn xem nhé. Mình gỡ cái phần dây bẹ này ra. Các bạn thấy là giấy nó hút rất là nhiều mỡ tiết ra từ đòn chả. Nhìn đòn chả đầu heo có màu đen của nấm mèo.
màu trắng của mỡ xen lẫn với gân lỗ tai heo trông rất là hấp dẫn luôn. Mình sẽ cắt thử nha. Khi cắt cảm nhận nó rất là dẻo dai luôn á. Miếng chả cầm vào cảm giác dai dai, có màu trắng hồng là do khi mình luộc đầu heo mình cho giấm vào để mình luộc, chả không có bị đen. Chả đầu heo này khi ăn sẽ chấm kèm cùng với muối tiêu chanh. Mời các bạn cùng thưởng thức với mình nhé. Chả đầu heo này sẽ ngon hơn khi các bạn ăn kèm cùng với dưa kiệu, dưa cải. Khi ăn các bạn sẽ cảm nhận được độ giòn sần sật của lỗ tai heo và nấm mèo, vị ngọt ngọt mặn mặn của thịt, vị cay cay của tiêu cho chúng ta cảm giác rất là ngon miệng. Chả đầu heo này các bạn cho vào ngăn mát của tủ lạnh thì sẽ bảo quản được trong khoảng 5 đến 7 ngày. Khi các bạn lỡ cắt nhỏ miếng chả mà không dùng hết thì các bạn sẽ dùng màng bọc thực phẩm mình bọc kín lại để cho chả không bị thâm và khô. Cách làm của món chả đầu heo này rất là đơn giản phải không các bạn? Tết này các bạn hãy thử vào bếp để làm cho người thân và gia đình mình cùng thưởng thức và để lại dưới bình luận để chia sẻ cùng mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn ấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Goodbye!